Thật sự ra nếu mình chuyển sang cái bảo hiểm y tế thì khá là khó. Bởi vì sao? Cái bảo hiểm y tế của mình á, hiện nay đó thì nó không cho em bé tiếp cận ở cái điểm cao nhất, cái cơ sở điều trị cao nhất, mà nó phải đi về địa phương để nó xin chuyển lên đây. Mà biết rồi, một người bố, một người mẹ không bao giờ người ta tới người ta khai con người ta bị nhiễm HIV để chuyển lên đây hết, không bao giờ có. Chắc chắn họ sẽ giấu. Họ sẽ giấu như vậy thì em bé nó sẽ không tiếp cận được, thì thôi người ta cũng bỏ lì luôn, chứ người ta đâu có thể khai rõ ràng là như vậy. Với một em bé mà khi nó uống thuốc thì tổng trạng rất là tốt, mà tổng trạng nó rất là tốt thì nó ra cái sức khỏe ban đầu á, ở trạm hoặc là ở phường á, thì người ta không có lý do để người ta chuyển lên đây. Mà muốn chuyển lên đây thì nó phải khai ra cái bệnh đó, mà khai ra bệnh đó thì cái mức độ bảo mật ở địa phương nó không tốt đâu. Người ta không được học, người ta không được biết, thì chắc chắn là người ta sẽ nó sợ lỗi mật, thì chắc chắn là sẽ từ chối điều trị luôn. Thành ra nếu mình chuyển cái bảo hiểm y tế thì mình phải hình dung tới cái khó khăn của cái người bệnh khi họ được chuyển lên đây bằng cách nào. Tuy nhiên điều đó thì nó rất là khó, hiện nay chưa có cách giải quyết. Đối với em bé mà vấn đề em bé nhiễm HIV đó, cái vấn đề nhận định thông tin về cái mối ác cảm của người ta ghép cho HIV là tệ nạn thì không lo lắm. Tại vì sao? Tại mình dạy cho nó biết là tại sao nó bị nhiễm, tại sao nó bị nhiễm, mà tình trạng nó tới đâu, thì nó biết là nó không phải thuộc cái nhóm tệ nạn đó. Tuy nhiên nó vẫn có một cái ác cảm, là nó hiểu được hồi xưa giờ tự nó lớn là nó hiểu được người ta ghép HIV vô là tệ nạn, nhưng mà nó sẽ có mặc cảm thôi, và cái mặc cảm đó thì mình phải giải thích cho em bé. Đối với hiện nay đó thì tại thành phố Hồ Chí Minh đó, thì cái số em bé mà nó mới nhiễm rất là ít, tại người ta làm chương trình từ mẹ sang con quá tốt rồi. Khoảng mà cái đứa mà 4-5 tuổi mà ở thành phố Hồ Chí Minh không có đâu, tại ít lắm. Giờ còn là toàn cái tỉnh thôi. Được nhất hiện nay là mình điều trị nó lớn lên, nó đi học được, nó học đại học được, nó đẻ con được, mà con nó không nhiễm, và nó càng ngày nó càng lớn vậy thôi. Và nó cũng hòa nhập, một số đứa hòa nhập rất là tốt.